Các bạn ơi, rồi thứ Hai là ngày đầu tuần. Người đâu ta? Ồ, hello Thư, người đâu hết rồi? Hôm qua nghỉ mất một bữa. À, hai Thành, hello Thư, hello Thành, bạn thân quen. À, đầy đủ rồi đó. Tôi trường ha, good evening. Rồi, đầy đủ ba bạn rồi, mình cùng nhau học thôi. Thì hôm nay tiếp tục ha, là ngày thứ hai của cái topic Incredible Women, An Incredible Woman. Đó, thì bây giờ mình sẽ tương tự như vậy ha, mình sẽ ôn tập lại những gì mình đã học vào ngày đầu tiên. Tại vì hôm bữa Chủ nhật mình nghỉ một bữa rồi, cho nên hôm nay mình sẽ ôn tập kỹ hơn một chút nha. Rồi, đầu thôi nha, bắt đầu nha mọi người. Okay, let's get started. Okay, the first statement. There was an incredible woman named Shri. Shri was a linguist, and she wanted to study Swahili. Okay, bây giờ các bạn, now can you write down the full statement? Can you write down this statement? Full, everything. Okay, welcome back, bạn Bình ha. It's long time ha. It has been a long time. It has been a long time. Okay, one more time. There was an incredible woman Hmm? named Shri. Okay, Shri was a linguist, okay, and she wanted to study Swahili. okay. So can you hear that? Can you hear this statement? Okay, long time no see, Bình ha. How was, how's it going? How's it going with your English learning? Okay, bạn Thư trả lời là there was a incredible woman named Sri. Sri was a linguist. She wanted to study Swahili. Okay, exactly. Okay, she wanted to study Swahili. Đúng rồi ha. Bạn Trường, there was an incredible woman named Sri. Sri was a linguist and she wanted to study Swahili. Ok, bạn Thư có thể quan sát lại câu trả lời của bạn Trường và so sánh với câu trả lời của mình coi có những chỗ nào mình cần sửa chữa nha. Mình sẽ tự nhìn lẫn nhau coi là mình thấy mình sai chỗ nào mình sửa chỗ đó luôn. Mình biết vậy là mình còn thiếu hoặc là gì đó ha. Ok, như vậy là các bạn đã nghe được câu này rất là kỹ rồi ha. Bình có nghe được không? Bình, can you hear the statement? Can you write it down?
Ok, còn bạn Thành nữa. Wow, hôm nay mình được 6 người đang xem rồi kìa. We have 6 members is watching, are watching. Bạn thấy không, mình vẫn gặp rất là nhiều lỗi khi nói tiếng Anh ha. Rất là bình thường luôn, không sao cả. Mistakes is normal, no problem. Okay, remember that. Rồi, bạn nhớ câu này nha. There There was was an incredible an woman incredible woman named named Shri. Shri. Shri was a Shri linguist, was a linguist and she wanted to study and she wanted to Swahili. study Swahili. Bây giờ các bạn, mình sẽ mở lên. Nè, there was an incredible woman named Shri. Shri was a linguist and she wanted to study Swahili. Thì nếu mà bạn nào không biết á, thì câu này có nghĩa là à, có một cô gái tự tên là Shri rất là phi thường ha. Một phụ nữ phi thường tên là Shri. Shri là một nhà ngôn ngữ học và cô ấy muốn học cái ngôn Swahili, tiếng Swahili. Mình chẳng biết Swahili là dịch ra là cái gì. It's my first time. It's your first time. Okay. Wow. There's Miss Thương or Mr. Thương. Bạn Thương Võ, welcome to my channel. There was an incredible woman. She to study Swahili. Okay. Như vậy là bạn Thương mới vào ha. Welcome bạn Thương, thì bạn Thương cũng nghe được khá là nhiều. Bạn Thành, ok, đã nhận được câu trả lời của bạn Thành. There was an incredible woman named Sri. Sri was a linguist and she wanted to study Swahili. Ok, very good. Đó, các bạn nghe rồi ha. Như vậy các bạn đã hiểu câu này rồi. Mình sẽ đi sang câu thứ hai nha. Tiếp tục câu thứ hai tương tự như vậy, hãy nghe và ghi ra. She spoke 247 languages. Just one time. Okay, so I give you one more time. She spoke 247 languages. She spoke 247 languages. Can you hear that? Can you write it down? Okay. Repeat after me and then write it down. Okay. She spoke 247 languages. Okay. She spoke 247 languages. Languages. Okay. First answer is Thành. She spoke 247 languages. Very good. Bạn Trường, she spoke 247 languages. Great. Rồi ha, bạn Trường là trả lời rất là hay, ghi ra luôn cái con số đó bằng chữ cho nó tập cách ghi luôn. Mình tập ghi ra số vậy cũng được ha. Ok, bạn Thư, bạn Võ, bạn Thương ha. Very good. Yeah. Các bạn nghe rất là tốt luôn á. Spoke and she, okay. Bình, she spoke 247, yeah. Bạn Thư cũng ghi ra, very good. Yeah. Mình rất là vui luôn thấy các bạn comment liên tục ha. Đúng rồi, trả lời ra đúng thông tin rồi đó. Okay, so in here, let's listen one question and answer the question. How many languages did she speak? Not this question, okay? Not this question. 247. Shri was an amazing linguist. She spoke 247 languages. Okay, listen right here. Right here, okay? Listen right here and then I will ask you a question, okay? 47. Shri was an amazing. Here, right here. Just a moment. Shri was an amazing linguist. She spoke 200. Okay, so right here, listen to this sentence, okay? Was an amazing 47. Shri was an amazing linguist. Okay, what kind of woman was Shri? What kind of woman was Shri? What kind of woman was Shri? Can you answer? Okay, listen to this. Linguist. She spoke amazing linguist.
Was an amazing Shri was an amazing linguist. Okay, can you hear that? So my question is, what kind of woman was Shri? What kind of woman was Shri? So listen to the statement. You can hear that AJ said Shri was an amazing linguist. Do you know linguist? What does linguist mean? Linguist mean a person who study a lot of languages. Okay, linguist mean a person who study a lot of languages. So Sri spoke 247 languages. That means a lot of language, right? A lot of languages. So she is an amazing linguist. So my question is, what kind of woman was Sri? What kind of woman was Sri? Bạn Thành. She was an amazing linguist. Very good. That is correct, huh? That is correct. She was an amazing linguist. Or what was Sri? Sri was an amazing linguist. Very good. Bạn Bình, amazing, good. Bạn Trường, she was a linguist. Okay, yeah, it's also correct. But it will be more correct if you answer Sri was an amazing or an incredible linguist. Okay. Rồi. Tiếp nha, câu thứ ba nha. Các bạn hãy cố gắng nghe câu này nha. But she needed another language. She wanted to study Swahili. Where Okay. do people speak Swahili? Can you answer the question? Where do people study Swahili? Okay. Where do people study Swahili? Can you guess the place or the country that people speak Swahili? Okay, so statement here. AJ said she needed another language. She needed another language. She wanted to study Swahili. So the question that AJ is asking is, where do people speak Swahili? Can you guess? Yeah. Okay. Đoàn Africa, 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 Africa. Ok, các bạn nhớ nha, chữ châu Phi chúng ta đọc là Africa, Africa, chứ không phải là Africa nha. Africa không đúng đâu, hôm qua mình đọc bị sai. Gọi là Africa. Wow, các bạn khác trả lời những câu trả lời ngắn thì có riêng là bạn Trường trả lời một câu trả lời dài ha. People spoke in Africa. Okay, you can answer people speak Swahili in Africa. Africa. Nhiều lúc mình vẫn lộn. Đây cùng nghe lại ha. But she needed another language. She wanted to study Swahili. Swahili. So the question, where do people speak Swahili? Swahili. Nghe này. Africa. Các bạn thấy không? Africa. Africa, chứ không phải là Africa nha. Mình bị sai này, mình hy vọng là các bạn không bị mắc cái lỗi đó giống mình. Africa. In Africa, people speak Swahili in Africa. People speak Swahili in Africa. Welcome bạn Minh Trường Nguyễn Quốc, bạn Minh Trường ha. People spoke Swahili in Africa. Okay, people speak Swahili in Africa or spoke are also okay. Of course. Now listen to this. Did Shri want to speak Swahili or did she want to speak Japanese? Okay, answer this question, okay? Did Shri want to speak Swahili or did she want to speak Japanese? Can you hear the question and answer it right away? Did Shri want to speak Japanese or Swahili?
Did Sri want to speak Swahili or did she want to speak Japanese? Did Sri want to speak Swahili or did Sri want to speak Japanese? Các bạn nhớ nha, vừa gõ vừa trả lời bằng miệng nha, chứ đừng có gõ không hoặc nghe không nha. Bắt chước chúng mình gì đó. Nghe thầy AJ nói xong rồi bắt chước nói lại rồi mình trả lời luôn bằng miệng. Các bạn sẽ gõ lên để luyện tập cách writing, đọc ở trên cái slide của mình, reading, sẽ luyện rất là nhiều thứ luôn. Ok, bạn Bình trả lời là no. Ok, no for Japanese, right? Thành đoàn, of course. Of course, she wanted to speak Swahili, not Japanese. Very good. Yeah, it's correct. She wanted to speak Swahili. Good. Yeah, bạn Thư ha, bạn Trường. She wanted to speak Swahili. She wanted to speak Swahili. Yeah, đúng rồi ha. Thì các bạn đều trả lời đúng hết, nhưng mà câu trả lời của bạn Thành thì nó sẽ hay hơn ha. Tức là các bạn đều trả lời đúng, nhưng mà câu bạn Thành thì nó sẽ nói về vấn đề là not Japanese ha. Này, các bạn cùng nghe câu trả lời của thầy AJ ha. Well, she already spoke Japanese perfectly. So, she wanted a new language. She was bored. Time for a new language. She wanted to speak Swahili. Okay, can you hear the full statement? The answer from AJ? Let me show you. Okay. Here. Well, she already spoke Japanese perfectly. So she wanted a new language. She was bored. Okay, she was bored. She studied, she spoke 247 languages. Okay, and she was bored. Time for a new language. Oh my God, amazing, right? She wanted to speak Swahili. Sau câu này có nghĩa là gì? Cô ấy đã nói tiếng Nhật rất là hoàn hảo rồi, rất là lưu loát rồi ha. Cô ấy muốn một cái ngôn ngữ mới. Cô ấy đang rất là buồn chán rồi. Cô ấy thời gian là time for a new language, tức là bây giờ phải học ngôn ngữ mới thôi ha, phải học ngôn ngữ mới. Đó, đến lúc phải học ngôn ngữ mới rồi. Dịch ra hay hơn là đến lúc để học ngôn ngữ mới. She wanted to speak Swahili. Okay. So now answer my question. Which language that Sri can speak perfectly? Which language that Sri can speak perfectly? Which language did Sri speak perfectly? Which language did Sri speak perfectly? Which language Sri can speak perfectly? Yeah, of course, right? Japanese. Japanese. Actually, we can say a lot of language, but we don't know exactly which one, right? So when we listen to the question which, we have to show exactly the one, the one that we can show to the answer. Thì bạn Thương ha, Japanese, yeah, very good. Bạn Bình, đúng rồi, các bạn trả lời đúng rồi. Bạn Trường, she spoke Japanese perfectly, yeah, very good. Đúng rồi ha. Khi mà các bạn nghe câu hỏi mà là which, mặc dù các bạn biết được một số lượng là 247 ngôn ngữ, nhưng mà mình phải chỉ ra rõ là cái ngôn ngữ nào ha. Nếu là which thì mình nên chỉ rõ ra là we need to point down specifically, tức là khi mình nghe câu hỏi which, mình phải chỉ ra cái cụ thể của nó. Okay, very good. Now we move to the number 4, which is the new statement for the today. Okay, day 2 of this topic. Now try to listen to this statement, write down what you can hear, even a keywords. Okay, các bạn nhớ nha, nghe và ghi ra. Nếu bạn nghe không được, các bạn có thể ghi những cái keyword thôi cũng được, nhưng mình nghĩ câu này rất là dễ ha. Câu này các bạn đã nghe trước đó rồi. She wanted to speak 248 languages perfectly. One more time. She wanted to speak 248 languages perfectly.
She wanted to speak 248 languages perfectly. Can you hear that? Can you write down the statement, the sentence? She wanted to speak, right? She wanted to, and AJ said she wanted to. Okay, we heard the word wanted to, but AJ said wanted to, huh? She wanted to speak very fast, very short for the words, the two words, wanted to. Okay, she wanted to speak 248 languages perfectly. Yeah, bạn Thành nghe là perfectly. Yeah, very good. Bạn Thành nghe là she wanted to speak 248 languages perfectly. Yeah, very good. Bạn Thư, she wanted to speak. Okay, very good. Bạn Thương trả lời đúng luôn. Very good. Bạn Trường, she wanted to speak 200. Yeah, bạn Trường rất là nhớ bài luôn. Bạn Trường mình rất là ấn tượng luôn á. Bạn Trường rất là nhớ cái yêu cầu của mình là lúc gõ số đó thì mình tập gõ luôn thôi. Tại vì bạn thấy không, lúc mình gõ cũng sai, cho nên mình hy vọng là các bạn cũng có thể gõ ra để luyện cách gõ số ha. Thực ra thì số cũng không cần thiết là phải gõ như vậy đâu, nhưng mà mình luyện tập mình sẽ nhớ lâu hơn. We wanted to speak 248 languages perfectly. Yeah, đúng rồi ha, bạn Quốc ha. Mình xin lỗi nha, mình không biết cái tên đúng của bạn Minh Trường Nguyễn Quốc là gì, kêu bạn Quốc cho ngắn đi ha. Hay là lớp mình có hai bạn tên Trường? Hay là tên bạn là Nguyễn Quốc Minh Trường? Hai bạn tên Trường. Okay, okay. Never mind about that, okay? So now you can hear the total full sentence and you can understand, right? Now we listen to the question. What was she? Okay, can you answer the question? Bạn Minh, ok, giờ mình sẽ kêu bạn là Minh ha. Rồi các bạn có trả lời được câu này không? Câu này rất là đơn giản luôn á. Very easy question. What was she? What was three? What was three? If you remember what we have learned yesterday and also today, we have reviewed, okay? So the question is, what was three? Can you remember everything we have learned yesterday? Not yesterday, on Saturday. Very good. Right? So even you cannot remember, I think you know that the statement HA just said to us that 3 wanted to speak 248 languages. What kind of person can speak a lot of language like that? It's only linguist, right? A linguist person, right? A person who study a lot of language is mean linguist. A person who study a lot of languages is a linguist. So 3 wanted to speak 248 languages. That means she was a linguist, not a normal linguist, but an incredible, not a normal one, an incredible, an amazing linguist, right? Yeah, đúng rồi bạn. Trường trả lời là she was a linguist. Very good. Thương cũng đúng nè. Bạn Thư, ok. Bạn là Minh, she was a linguist. Very good. Bạn Thành, she was a linguist. Very good. Now we'll listen to the answer from our teacher, AJ, okay? A linguist. She was a linguist, not just a normal linguist. She was a super duper incredible linguist. Okay, now write down. Rồi các bạn nghe nè, các bạn thấy câu trả lời của thầy AJ hay không? Giống như câu trả lời của mình á. Đây nè, câu này hay nè các bạn ha. Not just, ha. Not just a normal linguist. She was a super duper incredible linguist. Đọc cái chỗ này nó dễ bị lẹo lưỡi lắm này các bạn. Không biết các bạn có bị lẹo không, chứ mình đọc mình hơi thấy bị hơn. Nè, what was she? A linguist. Một cái câu short answer.
if we don't want to say the full answer like this, we can just give it like this: a linguist. Then you see right here, not just a normal linguist. She was a super duper incredible linguist. Okay, cái cách trả lời này là rất là hay luôn này. Cách trả lời này là rất là kiểu sao ta, nó rất là express cái idea ra luôn đó mọi người. Mình không biết nói sao ta, nó diễn tả cái ý của người ta, mong muốn người ta muốn nói ra luôn. Okay. Not just a normal linguist, she was a super duper incredible linguist. Not just a normal linguist, she was a super duper incredible linguist. Các bạn thấy không? Mình học mình sẽ nghe xong mình sẽ bắt chước mình nói lại ngay. Cố gắng mình điều chỉnh cái phát âm của mình làm sao cho giống thầy AJ nhất nha. Đó, bây giờ các bạn cùng nghe câu hỏi tiếp theo nha. So she wanted to learn Swahili. Okay, yeah. First, she tried a visual method. Okay, can you hear the sentence? The previous one? This one. First, she tried a visual method. Can you hear that? First, she tried a visual method. Visual. First, she tried a visual method. If someone can hear, can you write down what you can hear? Okay. First, she tried a visual method. Yeah, bạn Thành nghe rất là tốt ha. Các bạn khác có nghe được không? First, she tried a visual method. Wow, bạn Thư, very good. Rất là hay luôn, đúng rồi ha. Hôm nay lớp mình có đông các bạn học hơn là bình thường chỉ có 3 bạn thôi. Hôm nay có thêm bạn Minh này, bạn Thương. Ok. Bình thường là có bạn Thành, bạn Trường với lại bạn Thư học với mình. Ok. First. Có vẻ hơi khó cho mấy bạn không? Nghe lại nha. First, she tried a visual method. Okay. First, she tried a visual method. Yeah, đúng rồi ha, bạn Quốc. Bạn Minh đúng rồi. Free cũng được. Ok, bạn Trường, first she tried. Ok, bạn Trường thì sử dụng thì hiện tại. Ok, cũng được luôn. She tries a visual method. Đúng rồi ha. First, bạn Trường, bạn Thương cũng đúng luôn. Rồi, thì nếu mà bạn nào không biết á, cái chữ visual là gì thì bây giờ mình cùng nghe câu hỏi của thầy AJ và mình sẽ phản xạ trả lời ngay lập tức. Và thầy AJ sẽ giải thích cho chúng ta nghe cái chữ visual trong tiếng Anh luôn. Rất là hay. Did she try to learn with her eyes or her ears? Okay, answer the question. Did she try to learn with her eyes or her ears? Did she try to learn with her eyes or her ears? Okay, now you know that she tried a visual method. And now the question is, did she try to learn with her eyes or her ears? Which one? Eyes or ears? Can you guess? Or if you know the meaning of visual, you will know the answer. She tried to learn with her eyes, not her ears. Bạn Thương, bạn Thành vẫn là người đưa ra câu trả lời đầu tiên. Okay, she tried to learn with her eyes, not her ears. How about the others? Các bạn khác đâu rồi? Now, did she try to learn with her eyes? Her eyes. Her eye means she look at something, right? Or she watching something by her eyes. Or she reading, right? Reading using eyes. Reading eyes. Or her ears. Ear means you listen to something. Okay?
or you speak, you listen to something. I mean, you're using your ears. But your eyes, I mean, you're reading something or you're looking at something. You're watching something. Yeah, bạn Trường. Yes, of course. She tried to use her eyes and ears. Bạn Trường trả lời là cô ấy dùng cả tai và mắt. Okay. Bạn Thư, no, she didn't. She tried to learn with her eyes. Good. Yeah, that is very good answer. Bạn Minh, she tried to learn with her eyes and her ears. Ok, bạn Minh có cùng câu trả lời với bạn Trường là cả tai và mắt. Bạn Thương, she tried to learn with her eyes and her ears. Ok, bạn Thương cũng có chung câu trả lời với bạn Minh. Now, okay, so let's listen to AJ answer, then we will know what is the correct one, okay? Now, okay, listen. With her eyes, a visual method. Các bạn nghe không? With her eyes, a visual method. Now, listen to the explanation from AJ for this word, visual method. Visual means with the eyes, connected to the eyes, related to seeing. Visual. You can hear that? Visual mean using the eyes, connected to the eyes. Okay? Connected to the eye, connect to the eyes. Seeing. Các bạn thấy không? Visualize tức là những cái gì đó là liên quan đến vấn đề hình ảnh. Hình ảnh thì sẽ bằng mắt, đúng không? Visual là hình ảnh. Visual là hình ảnh, cho nên là eyes thì sẽ nhìn thấy hình ảnh. Những cái gì liên quan đến vấn đề mà mắt chúng ta nhìn thấy gì thì nó sẽ gọi là visual. Okay? Visual means using the eyes, connected to the eyes. Bạn Thư nghe được đó. With her eyes. Visual method nha bạn. Wow, một bạn mới, bạn Minh luôn hả? Phan Minh fan, yeah. Okay, welcome to the channel. Bạn Thành, visual mean with the eyes, connected to the eyes. Seeing, yeah, that's correct. Như vậy là các bạn đã hiểu được cái nghĩa của từ visual đúng không nào? Một từ tiếng Anh thì AJ explain một cái bằng những cái từ tiếng Anh dễ khác mà chúng ta có thể hiểu được nghĩa của từ này. Thậm chí là chúng ta không cần dịch ra tiếng Việt chúng ta cũng hiểu được. Okay. Now one more time, listen again. Eyes, connected visual method. Visual means with the eyes, connected to the eyes. Okay. Related to seeing. Related to seeing. Visual. Okay. She Now listen. tried a visual method first. Try a visual method first. What kind of method did she try to learn Swahili with? Okay, can you answer this question? What kind of method did she try to learn Swahili with? What kind of method did she try to learn Swahili? What kind of method did she try to learn Swahili? Okay, you can call me Minh Fan, okay? Okay, bạn Minh Fan, okay, very good. Welcome. Bạn Thư, she wanted to learn with visual method. Visual method, I guess. Of course, yeah, đúng rồi ha, bạn Minh. It's correct. She tried a visual method first. Bạn Thành, đúng rồi. She tried a visual method first. Đúng rồi ha, các bạn nghe rất là tốt. A visual method. Visual. She tried a visual method for learning Swahili. For learning Swahili. Bạn nghe, she tried a visual method for learning Swahili. Cùng xem nào, đây. She tried a visual method for learning Swahili. Các bạn nhớ cái chữ này đọc là visual.
visual, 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 visual chứ không phải là visual ha. Visual. Method, method là phương pháp đó các bạn. Phương pháp học ha. Phương pháp học thông qua hình ảnh. Visual method for learning Swahili. Okay, so remember, she wanted to speak 248 languages perfectly, and she wanted to learn Swahili. First, she tried a visual method. Okay, visual means with the eyes, connected to the eyes. Các bạn nhớ bắt chước giống mình nói nha. Now we move to the fifth statement. Fifth statement. Listen to this statement and write down. Okay, write down. She read textbooks and grammar rules. Okay, I think this one is very easy. Very easy for you, right? She read textbooks and grammar rules. She read textbooks and grammar rules. Okay, now try a visual method. She read textbook and grammar rules. Right? So visual means connected to the eye, right? With the eyes. So that means she's reading something. Then AJ said she read or she read. Read means it's in the past. Read, okay? So she read textbook. Okay, so I can show you this one, like this one is textbook. Behind me is textbook. Okay. And grammar rules. Grammar rules. I don't have any book of grammars. Yeah, she read textbook and grammar rules. Grammar rules. Oh, bạn Minh, fan. She read textbooks and grammar rules. Very good. Bạn Thư. She read textbooks and grammar rules. Grammar rules. Okay, sửa lại. Very good. Bạn Minh. She read textbook and grammar rules. Good. Yeah, exactly. Trường, she read textbook. Textbooks. Thấy chữ books. And grammar rules. Thì có chữ S nha Trường. Textbook là những quyển sách. Và ngữ pháp. Những cái nguyên tắc ngữ pháp. She read textbook. Bạn Thương. Mình có bị miss bạn Thành không? Thành chưa trả lời à? Bạn Thương, she read textbooks and grammar rules. Ok, bạn Thương cũng giống bạn Trường ha, nhưng mà thiếu chữ S ở sau chữ books. So many books. But read some of them. I read some of them. Some of them. Okay, now show you the answer. Yeah. She read. Okay, so các bạn biết không? Read tiếng Anh á, cái từ này rất là hay luôn, từ read. Thì hiện tại mình sẽ đọc là read, nhưng mà quá khứ mình sẽ đọc là read, mặc dù viết y chang nhau nha. Cho nên là nghe mình mới biết được là cái đó là trong quá khứ hay là hiện tại. Nhưng mà mình đừng quan tâm đến ngữ pháp. She read textbooks and grammar rules. Textbooks, rules. Okay, now listen again, then listen to the question. She read textbooks and grammar rules. And grammar rules. Did she listen to them or did she read them? Answer the question. Listen to them? Did she listen to them or did she read them? Okay. Did she listen to them or did she read them? Yeah, she read them. Yeah. Các bạn nhớ nha, vừa nói là câu trả lời luôn nha. Shout the answer and then
type the answer at the same time. Vừa nói vừa gõ luôn. She read them. She read them. She read them. Yeah. Wow, bạn Thành come back with a very great answer. She didn't listen to them. She read them. Very good. Yeah, I like this answer. Bạn Trường trả lời đúng. Bạn Thương trả lời đúng. She read them. Bạn Minh, she didn't listen to them. She read them. Yeah, very good. Bạn Minh cũng có câu trả lời giống bạn Thành. Các bạn trả lời đúng hết. Không phải ai sai hay thiếu gì đâu. Quan trọng là cách trả lời của mình thôi. Cách nào cũng được nha. Rồi, now, listen. Well, she read them, right? It was a visual method. She used her eyes. Method. She read textbooks. She read grammar rules. What language was she studying? Okay. I just give you this question. We know the answer. We knew the answer. What kind of language or what language she was studying? What language was she studying? What language was she studying? Very easy question. What language was she studying? Bạn Minh Phan, very good. Swahili, bạn Thành Swahili. Các bạn nhớ nha. Shout the answer. Swahili. Yeah, of course, it's Swahili. She was studying Swahili. Bạn Thư, she was learning Swahili. She was studying Swahili. Very good. Exactly. Bạn Minh, study Swahili. Yeah, đúng rồi ha. Bạn Trường, she studied. Wow. Bạn Trường viết thành cái hành động luôn. She studied. Study, not to, okay? She studied Swahili. Yeah, very good. Đúng rồi ha. Đúng rồi, các bạn trả lời đúng rồi. Swahili. She was studying Swahili with a visual method. Bạn thấy không? Thầy AJ đã áp dụng cái mình vừa học trước đó về cái câu visual method và thầy sử dụng để trả lời cho những cái câu này. Các bạn nhớ lưu ý cách trả lời đó nha. Tức là mình sẽ biết là câu trả lời của mình rồi nhưng mình nên sử dụng những cái gì mình học trước đó để mình trả lời cho cái câu này. Cho nên là bình thường thì mình sẽ trả lời là she was studying Swahili, right? But AJ's adding this into his answer so he can practice and he can also help us practice, review what we have learned. She was studying Swahili with a visual method. Visual, related to the eyes, connected to the eyes. Okay? Seeing, reading. It means visual method. And I believe some of you in here used to learn like this method, used to learn like this, using visual method. Đúng không các bạn? Mình tin rằng những bạn ở đây đã từng hoặc là có khi là đang học cái cách này, tức là chỉ có đọc sách, viết, rồi bắt đầu đọc rồi viết, đọc và viết, sử dụng sách. Đã từng, nếu bạn đã từng như vậy thì nó sẽ rất là sai về lúc học ngôn ngữ. What language was she studying? She was studying Swahili with a visual method. Rồi, bắt đầu mình sang câu thứ 6, number 6. Now listen to the sentence and write down what you can hear. She studied Swahili with a visual method. Okay, this is very easy. We knew. For 2 years. Now listen again. She studied Swahili with a visual method for 2 years. Can you hear that? One more time. She studied Swahili with a visual method for 2 years.
Wow, bạn Thành, very good. Bạn Thành rất là ấn tượng luôn, trả lời hầu như lúc nào cũng đưa ra câu trả lời đầu tiên hết. Bạn gõ rất là nhanh ha. She studied Swahili with visual method for 2 years. Các bạn nhớ đọc giống mình nha, đọc lại giống mình nè. She studied Swahili with visual method for 2 years. Đó, thì ban đầu á, mình tập đọc mình sẽ đọc cố gắng đúng từng chữ. Xong đó mình đọc lần thứ hai thì mình sẽ đọc cả câu nhanh hơn. Bạn thấy mình để ý mình hay đọc không? She studied Swahili with a visual method for 2 years. With a visual method. Đó, bạn Thư bổ sung cho bạn Trường cái chữ a. Very good. Đó. She studied Swahili with a visual method for 2 years. Đó, mình sẽ đọc nhanh dần hơn và kèm theo cái tông, cái intonation. Bạn Minh Phan, very good. She studied. Các bạn nhớ nha, chữ cô ấy, she, mình sẽ đọc là she, nó là sờ nặng, chứ không phải là she nha. She kia là nhìn là khác. She studied Swahili with a visual method for 2 years. Very good, exactly. Bạn Minh Phan trả lời đúng nè. Bạn Minh, she studied visual method for 2 years. Đúng rồi ha, she cũng được. Bạn Thương, bạn Thương trả lời sai cũng không sao ha, cứ để đó ở đó, không cần phải thu lại câu trả lời đâu. Mình sai để mình nhớ, mình nhìn luôn cái câu sai của mình, được không sao cả nha. Mistakes is normal, no problem. Okay. Lỗi là bình thường, ngay các bạn thấy để mình cũng nói lỗi rất là nhiều, nhưng mà chủ yếu là mình biết cách để sửa nó là được. Cùng nhau tiến bộ, đừng có ngại bị lỗi sai ha. Bạn Trường, đúng rồi ha. With a visual method for 2 years. Đó. Các bạn trả lời xong các bạn quan sát những câu trả lời của bạn khác á. Mình biết là mình sai chỗ này nè. Đó, bắt đầu mình sẽ gõ lại ngay cái chỗ mình sai luôn. Đó là cách mình chỉnh sửa luôn. Bạn Thương, she studied Swahili with a visual method for 2 years. Very good. Now, listen to the question. I want you to give the short answer. Every day she read textbooks. Oh, Every day she read grammar books. oh, it's not a question, it's a statement. Every day she read textbook. Every day she read grammar rules. After 2 years, what happened? Okay, can you hear? Can you hear? Can you hear it? Can you listen to it? After 2 years, what happened? After 2 years, what happened? After 2 years, what happened? Bạn Minh Phan nói là don't be afraid of making mistakes. We all make mistakes all the time. Yeah, we all make mistakes all the time. Đúng rồi ha. I totally agree with you. Don't be afraid. Yeah, that is our question. Every day she read textbook. She read grammar books. So after 2 years, what happened? Can you guess the answer, Minh Phan? Phan Minh, can you tell me your idea about this question? After 2 years, what happened to 3? So she learned Swahili for 2 years. Every day she read textbook. She read grammar rules, right? She read grammar rules. So after 2 years, what happened? Can you guess? Can you give me your idea? Bạn Thư, I think she just improved reading skill. Bạn Thành, she didn't speak Swahili fluently. Very good. How about you? How long have you learned English by using visual method, and how's it going? How was it going? How was it going? Was it good? Can you speak English after like a long time using visual method? Minh Phan guessed she became a master of grammar. Bạn Trường, she had spoke Swahili after 2 years. Bạn Trường đoán là cô ấy đã có thể nói được tiếng Swahili sau 2 năm. Sau đây các bạn mình uống miếng nước nha.
Ok. Gần hầu như là các bạn đã đoán, các câu trả lời của các bạn rồi ha, rất là tốt. Thì cái việc các bạn đoán ra câu trả lời như thế này á, nó thể hiện điều gì? Thứ nhất là bạn đã bắt đầu nghe được câu hỏi tiếng Anh, bạn đã hiểu ý nghĩa của câu hỏi đó. Và thứ hai là bạn có thể suy nghĩ ra được một cái ý tưởng, một cái idea nào đó để đưa ra câu trả lời. Không nhất thiết nó phải giống thầy AJ, mà quan trọng là chúng ta có thể nghe được câu hỏi, hiểu câu hỏi, đưa ra câu trả lời, đúng không nào? Đó là cái mà mình cảm thấy được, mình thành công rồi này, mình có thể đưa ra câu trả lời của mình. Đó, chứ không cần thiết là phải giống thầy AJ mới là đúng nha. Bạn Trường, bạn but she didn't speak Swahili fluently. Yeah. Bạn Thành trả lời câu hỏi của mình là I used visual method 18 years and now I cannot speak English. I was there. I was there. Was there. Ok, bạn Thành nói ok, mình cảm ơn câu trả lời của bạn Thành nha. Nào, bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe câu trả lời của thầy AJ nha. Nothing. After 2 years, Shri was frustrated. She still could not speak Swahili. Nào, câu trả lời của thầy AJ rất là hay, đúng không? Đầu tiên thầy AJ nói là nothing. So the question is, after 2 years, what happened? Nothing. Shri was frustrated. Các bạn nào nghe được câu đó của thầy AJ không? Cái từ mà frustrated. Shri was frustrated, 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 frustrated. Các bạn nhìn hành động của mình này. Frustrated, frustrated. It's same as the meaning that we have learned the word in the topic number 1, depressed, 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 frustrated. Yeah. Okay, bạn Thư, for 10 years I have been studying English with visual method. I really want to change. Okay, yeah, thank you for your answer. I sympathy with you. Bạn Minh Phan, nothing. After 2 years, she was frustrated. Very good. She couldn't speak Swahili. Yeah. Bạn Phan Minh có thể nói là khả năng nghe cũng rất là tốt. Nghe và ghi ra cũng rất là chính xác luôn. Very good. Nothing after 2 years, she frustrated. Ok, bạn Thành có thể nghe được nhưng mà chưa biết cái từ frustrated. Yeah. She was depressed. Yeah, đúng rồi. Frustrated is the same meaning. Kind of same, right? Depressed. Rồi. Đó. Các bạn khác không nghe được thì không sao ha. Đừng cảm thấy là mình không nghe được ha. Đó là điều bình thường, nếu mình chưa biết cái từ đó thì mình sẽ nghe được. Đó là điều bình thường nha, các bạn đừng ngại. Các bạn chỉ cần ghi ra những cái các bạn nghe được cũng được, chẳng như là các bạn nghe được là she was, hay là she couldn't speak. Hoặc các bạn chỉ cần ghi ra những cái các bạn nghe được, đó là mình cố gắng, quan trọng là mình cố gắng. Nào, bây giờ mình sẽ mở cho các bạn coi. Đấy. Đấy. Bạn thấy chưa? For how long? Đây. Ui, sao mở hết mấy câu rồi? Sorry. Đây, nothing. After 2 years, what happened? Nothing. Không gì cả. Nothing. Không có gì xảy ra cả. She was frustrated. Mình không cần phải dịch cái này ra, đúng là cái chữ này các bạn biết rồi đúng không? Frustrated. Frustrated. It's same as you, right? Frustrated. Frustrated. She still could not or couldn't speak Swahili. Khi mà các bạn biết, để mình chỉ các bạn một cái gọi là cái mà mình biết ở đây, tức là khi mà người ta nói, người ta không nói là couldn't mà người ta nói là could not, tức là người ta muốn nhấn mạnh hơn nữa cái việc mà không thể làm một cái gì đó. Người ta muốn nhấn mạnh hơn. Chẳng các bạn nói là I don't understand, thì tức là các bạn đang nói tôi không hiểu. Nhưng mà các bạn nói là
I do not understand. Thì tức là các bạn đang muốn kiểu muốn chửi mặt thằng kia. Tao không hiểu. Do not thì nó mạnh lắm và ít khi người ta sử dụng cái đó. Nó cảm thấy hơn là negative, nó emotional hơn. Thì cái câu này muốn nhấn mạnh là không biết cái gì luôn á. Could not. Các bạn để ý, nghe lại một lần nữa nha. Nothing. Nothing. After 2 After years, 2 years, Shri was frustrated. Bree was frustrated. She still could She not still could not speak Swahili. speak Swahili. She still could not speak Swahili. Đó. Rồi bây giờ các bạn cùng nghe câu hỏi và trả lời nha. Was the visual method successful for Shri? Okay, can you hear? Can you hear it? Was the visual method successful for Sri? So you know that after 2 years, Sri was frustrated. She couldn't speak Swahili. So the visual method successful for Sri? Okay, can you hear the question? Swahili. Was the visual method successful for Shri? Was the visual method successful for Sri or for she? Who's gonna be the first person to give the answer? Was the visual method successful for Sri? Everyone, where are you? Bạn Thành, no, visual method was not successful for Sri. Very good. Yeah, đúng rồi. Mình rất thích cái câu nói của bạn Thành luôn, đó là was not. Bạn muốn thể hiện mạnh hơn, no, đúng không? Visual method, bạn có thể ghi là wasn't nhưng mà was not, nó nghe rất là hay. Anh Thư, no, the visual method make her frustrated. Very good. Rất là ấn tượng luôn câu trả lời của bạn ha. She failed with that method. Very good. Bạn Trường, she wasn't successful by visual method. With visual method. By using visual method. If you using the by, okay, yeah, câu trả lời của bạn Trường cũng đúng ha. By using visual method. Bạn Phan Minh, was the visual method successful for? No, she failed. She tried to use the visual method, but she did not success. Very good. She did not success. She was not successful. Bạn Minh, it's not easy. She failed with visual method. Exactly. Đúng rồi ha. Rồi. Đây. No, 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 no. Các bạn hãy chơi nó. No, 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 no. Thầy bắn một phát 5 cái câu no. It was not successful for Sri. Sri failed with the visual method. Rồi. Kèo mới lạ. Visual method successful for Shri? Nghe thầy trả lời bắt trước nó lại nha. No. No, It no, was no, not no. successful It for was Shri. not successful for Shri Sri. failed Sri with failed the visual with method. the visual method. Đó, các bạn thấy mình bắt trước không? No, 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 no. It was not successful for Sri. Sri failed with the visual method. Now listen to the next question. For how long did she study with the visual method? Okay. Write down immediately, as fast as you can, the answer. For how long? For how long? For how long? Very easy. Just the keyword. Very easy. We can hear for how long, then we can answer right away. Don't need to listen anymore. Failed with the visual method.
For how long did she study with a visual method? For how long did she study? For how long did she study with the visual method? Yeah, bạn Phan Minh, for 2 years. Bạn Thành, 2 years. Trường, 2 years. Bạn Thư, for 2 years. She studied with visual method for 2 years. Đúng rồi, bạn Minh, 2 years. Very good. Yeah, exactly. Very easy, right? Very easy. We can catch the word for how long. Then we give the answer right away. Đó, các bạn nghe mà bắt ngay keyword ngay, không cần thiết. Nhưng mà mình sẽ hiểu đúng không nào? Học cách này hay không? Nghe nói đã luôn. Rồi, tiếp tục nha, câu hỏi tiếp theo. For 2 years, right? She studied with a visual method for 2 years. Các bạn thấy không? Đây cho trả lời là she studied with a or a. She studied with a visual method for 2 years. Đúng rồi, bạn Thương cũng trả lời đúng, for 2 years. Next. Which language did she study for 2 years? Which language? Which language? Which language? Which language? Which language? Language. Which language did she study for 2 years? Do you know? Can you tell me the answer? Which language? Which did she study for 2 years? Đúng rồi, comment các bạn đi lên, nhìn đã kìa. Swahili, of course. Bạn Minh Phan, bạn Thành, bạn Trường, bạn Thư, Swahili, bạn Thương, Swahili, yeah. So, see, you can understand the question. Your listening skill improved, right? Agree? Totally right. You can listen and you can understand. Have improved. I think it's a lot, right? Bạn thấy không? Các bạn nghe và các bạn hiểu câu hỏi và các bạn có thể trả lời. Có một sự tiến bộ rất là nhanh luôn. Và các bạn nhớ nha. Nhớ phải nói bằng miệng nha. Sound or say the answer at the same time. Type the answer, okay? Sound it down, sound it out, then type down, write down. Rồi, okay, now listen to the answer from AJ. Swahili, right? She studied Swahili with a visual method for 2 years. She studied Swahili with a visual method for 2 years. Wow, that's a lot of time. Visual method for 2 years. God. Who studied Swahili with a visual method for 2 years? Can you listen to the question? For 2 years. Who studied Swahili with a visual method for 2 years? Okay. Can you tell me the answer? Bạn Thành đã lấy lại top 1 từ bạn Minh Phan. Okay, very good. Mình tin là các bạn đã có thể nói được câu trả lời ngay lập tức đúng không? Các bạn nhớ nha, nghe câu hỏi nói ra thật nhanh và gõ ra. Cái việc gõ ra nó chỉ là cho mình một cái luyện tập viết thôi. Còn cái việc mình nói mới quan trọng nha các bạn. Bạn Thư, that was three. Yeah, very good. Giống như các bạn để ý mình nè. Who was study Swahili with the visual method for 2 years? Three. Đó, mình ở nhà mà học vậy. That was three. Of course, three. Như vậy nha các bạn. That's three. Hoặc là như bạn Minh. Three study Swahili for 2 years. Đúng rồi, bạn Minh Phan. Bạn Phan Minh. Three, yeah. Bạn Minh Phan có những cái câu từ biểu lộ cảm xúc nữa. Three, yeah. She studied Swahili with a visual method for 2 years. Very good. Bạn Trường. Three, of course. Trường, three studied with Swahili for 2 years. Đúng rồi ha. Exactly. Now listen to AJ. Shri. Three. Shri studied Studied Swahili Swahili with a visual with a method visual method for 2 years. for 2 years. Was she successful after 2 years? Now answer that question.
Was she successful after 2 years? Can you say the answer? Do you understand the question? Was she successful after 2 years? Was she successful after 2 years? Was she successful after 2 years? Yes. Yes. Bạn Thành trả lời đầu tiên. No, she wasn't successful after 2 years. Bạn Minh, bạn Phan Minh. After 2 years. After 2 years. After 2 years. She was not successful. Đúng rồi ha. Bạn Thành, bạn Minh. Đúng. Bạn Thư. No, she was not successful after 2 years. Đúng luôn. Đó. Chính xác ha. Very good. So proud of you. Bạn Trường. No, she wasn't. She wasn't. She successful after 2 years. She was not. Okay. Or no, she wasn't successful after 2 years. Very good. Yeah. Đúng rồi ha. Các bạn trả lời rất là tốt luôn. Này. No, she failed. She was failed. not successful She was not after 2 successful years. She after 2 still years. could not She speak still could Swahili. not speak Swahili. Các bạn thấy không? Bạn thấy mình có học cái chữ failed. Failed. No, she failed. She was not successful after 2 years. She still could not speak Swahili. Đó, các bạn thấy không? Học đến đây thì chúng ta có thể kể lại câu chuyện đến cái thời điểm này để ngày hôm sau chúng ta học tiếp. Để chúng ta có thể suy nghĩ bằng tiếng Anh, đúng không? There was a woman named Sri. Sri wanted to speak Swahili, and Sri already spoke 247 languages. Sri was a linguist, an incredible and amazing linguist, and but she was bored. Time for a new language, she said, and she decided to learn to study Swahili. Then she used a visual method. She studied Swahili with a visual method for 2 years. She read textbooks, she read grammar rules. Okay. Then she was not successful after 2 years. She was frustrated. Oh my God, poor her, poor Sri. She could not speak Swahili after 2 years. She was not successful with a visual method. Các bạn thấy không? Mình có thể nhớ và mình kể lại. Mặc dù nó không có đúng theo trình tự nhưng mà nó vẫn sắp xếp làm sao đó để phù hợp thành một câu chuyện. Đó là cách chúng ta học đó các bạn. Học mỗi ngày và cố gắng nhớ lại, kể lại câu chuyện. Nếu không biết, quay lại phần trên xem câu đó là gì và cố gắng chỉnh sửa làm sao đó thứ mình nói. Ok. Và đó cũng là cái phần cuối cùng của cái buổi livestream học ngày hôm nay. Tiếp tục ngày mai chúng ta sẽ tiếp tục học tiếp những câu tiếp theo trong cái topic, cái câu chuyện, cái story The Incredible Woman này ha. Cảm ơn rất nhiều, hôm nay là chúng ta có những bạn mới. Thì mình hy vọng là các bạn có thể giúp mình chia sẻ livestream này cho nhiều bạn khác cùng vào học với chúng ta ha. Đó, rồi các bạn có thể like cái livestream này giúp mình nha. Like để có gì đó nó support, cảm thấy có thêm động lực để cùng học với các bạn mỗi ngày ha. Chia sẻ này, like video cho những bạn khác vô cùng học. Một kênh mà chúng ta có thể cùng nhau học ha. Mình cũng học mà các bạn cũng học. Mình có thể quan sát câu trả lời của các bạn để trả lời. Đó. Ok. Hết buổi livestream rồi. Hy vọng là mình sẽ cũng giúp được các bạn cải thiện tiếng Anh ha. Hôm nay là ngày thứ 16 rồi các bạn. Thứ 16 rồi nha. 6 ngày rồi đó. Ta đã học được 16 ngày. Mặc dù không phải là liên tiếp, cũng có một số ngày nghỉ, 1 ngày, 2 ngày, nhưng mà cũng là khá là tốt. Chúng ta đang duy trì được một thói quen học rất là tốt. Ok, bạn Thư, yeah.
Good night partner. Yeah, đúng rồi, hôm qua bạn Thư có nói mình là you are a partner. Yeah, we are. Yeah, cảm ơn bạn Thư nha. We are a partner. I am not your teacher, okay? Yeah, just a partner. Mình không phải là giáo viên gì hết nha các bạn. Mình chỉ là học chung với các bạn thôi. Mình chia sẻ những gì mình học được cho các bạn thôi. And by the way, okay, các bạn, mình có cái chương trình lộ trình học mỗi ngày. Mình lên tài liệu từng ngày á. Nếu mà bạn nào muốn học thì có thể đăng ký cái chương trình đó ha. Học phí rất là rẻ. Nếu mà bạn là sinh viên thì chỉ có 50k một tuần thôi. Nó sẽ có từng ngày mỗi học, làm gì từng bước luôn. Nếu bạn yếu, mất gốc thì có thể học cái chương trình đó ha. Nếu bạn nào mà có bạn bè sinh viên thì cũng có thể giới thiệu nha. Okay, bạn Trường, thanks for the lesson. Good night. Okay, bye bye everyone. See you next time. Have a good night. Bye bye.